Thì thật ra là cái phép đo điện trở của cái cuộn sơ cấp và thứ cấp á, thì chúng ta chỉ có thể kết luận nó là có bị đứt hay không mà thôi nha. Nhưng mà trong thực tế á, thì thường nó rất là ít đứt nha. Mặt khác á, là khi mà chúng ta đo cái điện trở của nó thỏa mãn thì cũng chưa chắc là nó xài được ha. Bởi vì là cái hư hỏng thông thường của các cái bô pin này á, là nó do bị cái hiện tượng đánh lửa bên trong nha. Tức là nó bị thủng cái lớp giấy cách điện bên trong á, dòng sơ cấp nó vẫn đóng ngắt bình thường, nhưng mà cái lửa thứ cấp thì nó không ra, hoặc là nó ra, nó vẫn ra lửa nha, nhưng mà gắn vào động cơ nó chạy không nổi nha. Tức là khi mà gắn vào cái bugi á, thì do trong buồng đốt thì nó sẽ khó đánh lửa hơn, thì nó sẽ bị đánh lửa bên trong. Cho nên là có những cái bô pin á, thì chúng ta thử lửa thì lửa ngon lành, nhưng mà gắn vào động cơ thì nó chạy không nổi. Chào các bạn nha. Hôm nay thì tôi sẽ hướng dẫn các bạn cái cách kiểm tra một cái hệ thống đánh lửa có sử dụng bộ chì điện ở trên chiếc Toyota Yaris động cơ 7KE. Thì chiếc xe này thì mình mới vừa đại tu máy gầm xong ha. Thì cái bài hướng dẫn này là trên cơ sở là chúng ta kiểm tra trên một cái hệ thống nó đang hoạt động bình thường nha. Thì trên cái hệ thống này thì chúng ta sẽ tiến hành phân tích các cái lỗi có thể xảy ra và cái cách xử lý đối với từng trường hợp cụ thể như thế nào nha. Thì đầu tiên thì chúng ta sẽ quan sát các cái bộ phận tổng quát của cái hệ thống đánh lửa trên chiếc xe này ha. Đó, thì đặc trưng của cái hệ thống này là nó sử dụng cái bộ chì điện này ha. Chúng ta thấy đây là cái bộ chì điện nè. Đó, trên bộ chì điện thì nó có con cảm biến tốc độ quay của cút máy, cảm biến anh e. Đó. Rồi phân phối điện ra các bogie. Thì cái bộ phận này thì rất là quen thuộc với những cái hệ thống đánh lửa bằng bộ chì điện ha. Thì cảm biến NE này nó sẽ có 2 dây ha. Đây là loại cảm biến điện từ ha. 2 dây này nó sẽ đưa vào cái hộp ECU động cơ. Rồi bên đây là cái bô pin và IC đánh lửa. Bô pin nằm trên, IC đánh lửa nằm dưới ha. Loại này thì nó là loại gời ha. Còn có một số loại động cơ thì bô pin IC thì nó nằm tích hợp ở trong cái ENCO luôn, tức là cái bộ đánh lửa hợp nhất IEA ha. Còn đây là cái loại gời. Thì các cái thành phần chính ở trong cái hệ thống đánh lửa này nó chỉ có đơn giản là như vậy thôi nha. Còn lại là các cái dây cao áp nè, rồi các cái hệ thống dây điện nó liên kết các bộ phận lại với nhau. Tiếp theo thì chúng ta sẽ phân tích cái hệ thống này ở trên sơ đồ nha. Rồi đây là cái sơ đồ của cái hệ thống khởi động đánh lửa cũng như là cái hệ thống nạp điện ha. Thì đây chúng ta chỉ quan tâm cái hệ thống đánh lửa thôi nè. Đây là cái bô pin nè. Trong này thì bản chất ở trong là có 2 cuộn dây ha, cuộn sơ cấp và cuộn thứ cấp. Đây là bộ chì điện nè. Trong bộ chì điện thì có con cảm biến nè, con cảm biến NE ha, cảm biến tốc độ quay của cút máy. Còn cái phần cơ là phân phối điện áp ha, không có thể hiện ở đây. Rồi bên đây là cái IC đánh lửa nè, 5 chân. Đó, chân cộng B nè là dương công tắc máy chạy vô, dương công tắc máy ha. Đó. Rồi chân C nè, chân C là chân âm bô pin ha, hay là chân nhịp mát cho cuộn sơ cấp. Thì trong quá trình hệ thống hoạt động thì nó sẽ điều khiển cho cái con transistor công suất ở trong IC đánh lửa này đóng ngắt để mà đóng ngắt cái dòng sơ cấp qua cô pin nha. Rồi chân thứ 3 là chân IGT nè. Thì cái chân này là cái xung tín hiệu thời điểm đánh lửa từ ECU động cơ đưa tới để điều khiển cái thời điểm đánh lửa. Rồi chân tiếp theo là chân IGF nè. Chân IGF là để phản hồi cái tín hiệu đánh lửa nha. Thì khi mà cái mạch sơ cấp của hệ thống đánh lửa mà nó hoạt động tốt thì cái xung IGF này nó sẽ đưa về ECU theo đúng cái biên dạng của nó ha. Còn khi mà cái xung IGF này bị lỗi, có nghĩa là ECU nó sẽ biết là cái hệ thống đánh lửa nó đang bị lỗi nha. Rồi chân tiếp theo là chân IG trừ nè, hay là trên cái IC đánh lửa nó ký hiệu là chữ EST đó.
thì cái chân này nó sẽ đi tới cái đồng hồ táp lô và cái dắt chẩn đoán ha. Dắt chẩn đoán nằm đây nè, cái đời này dắt chẩn đoán hình chữ nhật 17 chân ha, nằm đây đó. Nó đi lên đó để phục vụ cho cái mục đích là đo tốc độ động cơ nha. Chân này nó đi tới cái đồng hồ táp lô để mà nó báo cái số vòng quay của cốt máy ở trên đồng hồ táp lô. Rồi, đơn giản vậy thôi. Ở đây thì chúng ta thấy là cái IC đánh lửa này nó có 5 chân ha, nhưng mà chúng ta phải hiểu bản chất của nó là 6 chân nha. Nó còn có thêm một cái dây mát mà ở đây không thể hiện, thì chúng ta phải hiểu nó là nó xài mát giỏ nha, mát giỏ. Tại vì nó phải nhịp mát cho cái cuộn sơ cấp của pin nha, thì nó đóng ngắt ra mát giỏ nha. Đó, cho nên là cái IC đánh lửa nè, là bản thân của nó là nó phải được lấy mát nha. Nếu mà chúng ta để cái IC đánh lửa mà chúng ta để trên khơi á, chúng ta không có cho nó tiếp xúc cái vỏ với mát thì nó sẽ không thể nào mà đánh lửa được nha. Đó, chúng ta lưu ý cái này. Bây giờ chúng ta sẽ đi vào phân tích các cái tình huống hư hỏng có thể xảy ra nha. Thứ nhất là chúng ta giả sử là cái hệ thống này nó bị mất lửa nha. Chúng ta thử cái lửa cao áp ở cái dây cao áp trung tâm nè, chúng ta đề máy nó không có lửa nha. Đây là cái hệ thống này đang bình thường, cho nên các tình huống ở đây là chúng ta đang giả định nha. Thì bây giờ thì ở đây nè, chúng ta thử ở đây là nó không có lửa ha. Không có lửa thì nó sẽ có nhiều nguyên nhân nha. Thì cái cách để mà chúng ta tìm ra cái nguyên nhân cho nó nhanh thì chúng ta sẽ phân nó ra thành hai khu vực ha. Thì cái hệ thống này nó đánh lửa là do cái ECU động cơ nó điều khiển nha. Thì khi mà động cơ hoạt động thì cái tín hiệu NE này nó sẽ đưa vào cái hộp ECU động cơ để ECU biết là cái tốc độ quay cột máy cũng như là cái vị trí của piston ở trong xi lanh ha. Thì lúc đó thì nó sẽ tính toán và nó đưa ra cái xung IGT để điều khiển cái thời điểm đánh lửa nè. Thì khi mà có xung IGT này thì nó IC đánh lửa nó sẽ điều khiển cho đóng ngắt cái chân C này ha, tức là đóng ngắt cái dòng sơ cấp để thực hiện cái quá trình đánh lửa. Vậy thì cái điều kiện đầu tiên là để đánh lửa được thì phải đòi hỏi là phải có xung IGT ha. Cho nên là khi mà chúng ta thử lửa ở dây cao áp trung tâm mà nó không có lửa thì chúng ta đầu tiên là chúng ta phải kiểm tra cái tín hiệu IGT là xem có hay không. Có thì chúng ta đi theo hướng A, không có chúng ta đi theo hướng B ha. Thì cái xung IGT này là chúng ta biết là nó là cái xung tín hiệu 0505 ha, xung vuông 05. Thì khi mà gần tới thời điểm đánh lửa thì ECU động cơ nó sẽ đưa cái xung vuông 5V ra. Đến thời điểm đánh lửa thì nó sẽ ngắt cái xung IGT này. Thì lúc đó thì IC đánh lửa nó sẽ ngắt cái chân C này ha. Và khi mà cái chân C này bị ngắt thì lúc này là trong cái cuộn thứ cấp nó do cái cảm ứng điện từ mà nó sinh ra một cái điện áp cao đưa tới các bogie ha. Rồi vậy thì đầu tiên chúng ta sẽ kiểm tra tín hiệu IGT này ha. Thì do đây là cái xung vuông tần số thấp 05 ha, thành ra là mình có thể là dùng cái dụng cụ đơn giản là cái bút thử điện bằng đèn led ha để chúng ta thử. Thì đây là một cái dụng cụ mà cũng như mọi khi ha, để tôi thử các cái xung vuông để biết cái vị trí của các cái chân này. Thì bây giờ tôi sẽ tháo cái IC đánh lửa này ra, tháo nó tách ra khỏi cái sườn xe để chúng ta dễ thực hiện nha. Rồi bây giờ cái IC đánh lửa sau khi đã tháo ra nó vậy ha, thì cái vỏ này là cái vỏ tiếp mát nha. Thì chúng ta muốn nó đánh lửa được thì chúng ta phải cho nó ăn mát thì mới là đánh lửa được nha. Còn nếu mà bây giờ là cái động cơ mà nó đang chạy mà chúng ta dỡ cái cục IC lên vậy là nó tắt máy ngay nha, do nó bị ngắt mát vỏ nha. Cái này chúng ta phải lưu ý nha. Đó, thì ở phía dưới của cái IC đánh lửa nè, chúng ta sẽ thấy các cái chân nè. Chân C này ha là chân âm bobin nha. EST là cái chân IG trừ ở bên sơ đồ hồi nãy nha. Đó là báo tua máy ở trên đồng hồ táp lô, cũng như là nó đi qua cái chân IG, chân IG bên này nha, để mà người ta kết nối với cái đồng hồ đo tốc độ động cơ nha. Rồi tiếp theo đó là chân B nha.
chân B là chân dương công tắc máy vô, chân T là tín hiệu IGT điều khiển thời điểm đánh lửa, chân F là chân IGF để phản hồi đánh lửa nha, để ECM nó biết là hệ thống đánh lửa nó có bình thường hay không. Rồi bây giờ thì giả sử như là nó mất lửa thì đầu tiên là chúng ta cần phải kiểm tra đó là xem có cái tín hiệu IGT hay không. Tại vì đây là cái điều kiện để là quyết định là có lửa hay không có lửa. Nếu mà có xung IGT mà không có lửa thì chúng ta sẽ đi theo hướng khác. Còn nếu mà không có xung IGT thì đương nhiên là không có lửa, thì trong trường hợp này chúng ta sẽ đi theo một cái hướng khác nữa. Bây giờ tôi sẽ kiểm tra cho các bạn xem nha. Thì chúng ta sẽ đầu tiên chúng ta sẽ rút cái jack này ra và dùng cái đèn led để kiểm tra. Rồi bây giờ là cái jack này tháo ra rồi ha. Đó thì cái chân IGT là cái dây này nè, cái chân màu xanh sọc đen ha. Đây là cái dây này. Bây giờ chúng ta sẽ thử ở đây. Dây này là xung 05 cho nên là chúng ta kẹp mát để chúng ta thử đây. Rồi khi mà chúng ta thử như thế này thì chúng ta sẽ đề máy lên ha và quan sát là xem có tín hiệu này hay không. Thì đương nhiên là ở trên cái hệ thống này là một cái xe đang bình thường nha, cho nên là chắc chắn là nó sẽ có. Em đề khởi. Rồi đề máy lên. Đây. Chúng ta thấy là cái đèn là led nó chớp màu xanh. Rồi đây tiếp đi. Đó, ha. Thì đây là cái xung IGT nó đang bình thường nha. Trường hợp này là đang có xung IGT. Nếu mà có xung IGT mà không có lửa thì chúng ta sẽ kiểm tra tiếp theo cái trường hợp là không có xung IGT. Còn bây giờ giả sử như là khi mà chúng ta kiểm tra như thế này mà không có xung IGT, tức là cái đèn led này nó không có chớp thì chúng ta sẽ thử như sau. Thì đối với một cái hệ thống đánh lửa điều khiển bằng điện tử thì cái điều kiện để có xung IGT là thứ nhất là cái ECM này nó phải được cấp nguồn cái đã ha. Đó là điều đương nhiên nha. ECM này đã được cấp nguồn. Cái thứ hai là nó phải có nhận được cái tín hiệu của cảm biến NE. Ở trên cái động cơ này nó chỉ có là một cái cuộn tín hiệu NE thôi ha. Trên một số động cơ thì nó sẽ có là tín hiệu G của NE, hay còn gọi là cảm biến cốt cam và cảm biến cốt máy Thì để mà phát ra được cái xung IGT thì ECM đòi hỏi là cần phải nhận được đủ và đúng cái tín hiệu của cảm biến cốt cam và cốt máy nha. Đủ và đúng là như thế nào? Tức là đối với một số cái động cơ ở đây tôi đang nói trường hợp tổng quát nha. Đối với một số động cơ thì nó cần phải có cả là cảm biến cốt cam và cảm biến cốt máy đồng thời thì nó mới tạo ra cái xung IGT nha. Còn một số động cơ thì nó chỉ cần là cảm biến cốt máy, tức là cảm biến NE, thì cũng có thể là sinh ra cái tín hiệu IGT. Và một số động cơ thì đôi khi nó chỉ cần là cảm biến cốt cam thì nó cũng có thể là tạo ra tín hiệu IGT ha. Và tín hiệu đúng là như thế nào? Tức là hai cái tín hiệu mà G và NE nè, cốt cam và cốt máy này nó phải ở trong một cái mối tương quan đúng ha. Mối tương quan đúng có nghĩa là cái tương quan và vị trí của hai cái con cảm biến này nó phải đúng, tức là cái động cơ chúng ta là đang đặt cam đúng nha, thì cái mối tương quan giữa cảm biến cốt cam và cốt máy là đúng. Còn nếu mà chúng ta đặt cam sai, sai quá một cái phạm vi nào đó thì người ta gọi là cái mối tương quan sai. Hay là khi mà hai cái xung này mà nó có cái sự khác biệt quá lớn về thời điểm thì ECM nó sẽ không có đưa ra cái xung IGT nha. Đó là các cái điều kiện để ECM nó đưa ra cái xung điều khiển thời điểm đánh lửa IGT. Trong trường hợp này ở cái động cơ này thì chỉ cần có xung NE này đưa về ECU động cơ thì nó sẽ đưa ra cái xung IGT nha. Thì cái xung NE nó ở đây. Đây con cảm biến điện từ nha. Ở đây là cảm biến điện từ nha. Cho nên là nếu mà kiểm tra mà không có cái xung IGT thì chúng ta sẽ quay lại kiểm tra cái tín hiệu cốt cam cốt máy đưa vào hộp ECM nó có đủ và đúng hay không nha. Tùy theo cái loại động cơ cụ thể mà chúng ta phải kiểm tra cho nó thích hợp. Ở trên động cơ này chỉ cần là kiểm tra cái tín hiệu NE. Thì cảm biến này ở đây thì đây là do đây là cái loại cảm biến điện từ, cho nên để kiểm tra nó thì chúng ta chỉ cần đo điện trở. Thứ nhất là chúng ta đo điện trở của cái cuộn dây này nha. Thì đối với cái loại mà nằm trong cái Denko như thế này thì điện trở nó chỉ khoảng vài trăm ohm ha, khoảng vài trăm ohm thôi. Thì theo quan sát của tôi thì chúng ta có thể là đoán biết cái
chỉ số của cái điện trở của các cái cuộn cảm biến điện từ á, chúng ta có thể dựa vào cái số găng của cái rotor cảm biến ha. Nếu mà cái con cảm biến nào mà nó có cái rotor mà càng ít găng á thì cái điện trở của nó sẽ càng nhỏ ha, điện trở cuộn dây càng nhỏ. Còn cái rotor nào mà nó có càng nhiều găng á thì cái điện trở của cái cuộn dây nó sẽ càng lớn ha. Thì đây là cái rotor ở đây nó chỉ có 4 găng thôi, cho nên là điện trở của cái cuộn NE này nó khoảng là vài trăm ohm thôi. Bây giờ tôi sẽ đo thử cho các bạn xem bao nhiêu. Đo thử ha. Đo hai cái đầu dây 178 ohm. Đó. Thì theo cái tài liệu kỹ thuật thì nhà sản xuất cho là ở cái điều kiện mà dưới 50 độ C á, thì điện trở của nó là khoảng 140 đến 180 ohm ha. Ở đây mình đo được là 170 mấy ohm, là phù hợp ha, bình thường. Ok. Vậy là cái thứ nhất là con cảm biến này về mặt điện trở á, là nó đã thỏa mãn yêu cầu ha. Một cái thông số thứ hai mà chúng ta cần phải kiểm tra đối với các cái con cảm biến điện từ này á là cái khe hở từ nha, tức là khe hở không khí giữa cái găng của cái rotor và cái găng của cái cảm biến á, cuộn cảm biến á, cái khe hở từ. Thì một số động cơ á, thì cái khe hở này chúng ta có thể điều chỉnh được, tuy nhiên thì một số động cơ thì cái khe hở này không thể điều chỉnh nha. Cho nên là nếu mà cái loại nào mà nó điều chỉnh được á, thì chúng ta phải điều chỉnh trong cái phạm vi tiêu chuẩn của nó là từ 0,2 đến 0,4 mm ha. Lớn quá thì cũng không tốt, mà nhỏ quá thì nó có khả năng nó bị cọ nha. Khi nó cọ quẹt như thế nó có thể làm hư cái cuộn dây. Còn nếu mà khe hở này mà lớn quá thì chúng ta sẽ đề nó khó nổ nha, khởi động khó nổ. Và khi mà nếu mà cái điện áp bình mà nó hơi xuống thấp á, hoặc là cái tốc độ quay cốt máy nó hơi thấp thì có khả năng là nó mắc lửa nha. Cho nên là trong thực tế có một số trường hợp đó là một số xe thì khi đề thì nó khó nổ hoặc là không nổ, nhưng mà khi đẩy thì nó nổ nha. Tức là khi đó chúng ta cần phải kiểm tra cái khe hở từ của cái cuộn dây cảm biến nha. Rồi, đây là cảm biến là xong. Tiếp theo là chúng ta cần phải kiểm tra cái đường dây nè, đường dây từ cái đầu cảm biến nè lên cái hộp ECU động cơ nha. Đó. Thì giả sử như chúng ta đo cái jack này là nãy là chúng ta đo 178 ohm nha. Thì chúng ta sẽ lên cái ECU động cơ, chúng ta phải đo hai cái dây này nè. Rút cái jack ở trên ECU động cơ ra ha, chúng ta sẽ đo hai dây này cũng ra điện trở khoảng 100 mấy ohm. Cũng bằng cái điện trở này. Vậy là đoạn dây này tốt ha. Còn mà nếu mà nó khác á, thì chúng ta cần phải kiểm tra lại nha. Ngoài ra thì cái đường dây tín hiệu của cảm biến điện từ này thì nó thường được bọc chống nhiễu nha. Mà cái dây chống nhiễu á, là cái dây nó ăn ra mắt sườn nha. Cái dây này á, là nó đi ở trong hầm máy nè, trong cái khoang máy thì cái nhiệt độ và độ ẩm thường rất là cao, cho nên là xe mà sử dụng lâu năm á, nó sẽ có thể là làm cho cái dây này bị lão hóa ha. Lúc đó thì đến một lúc nào đó thì có khả năng là cái dây tín hiệu này nó bị chạm ra cái dây chống nhiễu nha, và nó làm cho mất tín hiệu mất tín hiệu của cái cảm biến cốt máy NE thì coi như là mất lửa nha. Trường hợp này thì nó sẽ khá là phổ biến ở những cái động cơ mà nó sử dụng lâu năm ha. Chúng ta thấy là có những chiếc xe mà khi mà nó chạy ở trong điều kiện trời mưa, hoặc là khi mà qua những cái đoạn đường mà có nước á, thì thường nó bị chết máy bất ngờ nha. Thì trong trường hợp này thì chúng ta hãy nghi ngờ tới các cái đường dây này. Thì trong trường hợp này chúng ta nên nghi ngờ các cái đường dây này nè, coi nó có bị gò gỉ ra cái dây, các cái đường dây tín hiệu cảm biến nè, xem nó có bị gò gỉ qua cái dây chống nhiễu hay không nha. Vậy là cái phần kiểm tra liên quan tới cái đầu vào của cảm biến cốt cam và cốt máy coi như xong ha. Nếu mà các cái vấn đề nãy giờ mà chúng ta kiểm tra mà nó ok ngon lành hết rồi mà nó vẫn không có tín hiệu IGT á, thì chúng ta nên kiểm tra cái hộp ECU động cơ ha. Thì có khả năng là nó hư cái phần cứng ở bên trong ECU động cơ, thì lúc đó chúng ta cần phải có cái biện pháp sửa chữa hoặc là thay thế ha. Rồi, vậy là cái trường hợp kiểm tra tương ứng với cái trường hợp mà không có tín hiệu IGT là tôi đã giải thích xong ha. Rồi bây giờ là cái trường hợp cụ thể trên xe này, giả sử như có tín hiệu IGT mà vẫn không có lửa thì chúng ta phải kiểm tra tiếp cái gì? Thì chúng ta sẽ phân tích từ ở trên sơ đồ ra ha. Đây, có tín hiệu IGT rồi
Thì muốn có lửa thì cái IC đánh lửa này nè, nó phải điều khiển được cái cuộn sơ cấp này đóng ngắt mát ha. Nếu mà cái chân C này không đóng ngắt ca mát thì sẽ không có lửa nha. Đó là một cái trường hợp thứ nhất có thể xảy ra nè ha. Thứ hai, nếu mà nó mắc lửa chân cộng B này thì cũng không có lửa nha. Mắc lửa chân cộng B này thì có khả năng là nó sẽ mắc lửa ở cái chân cộng B ở bên chân dương bô bin ha, chân dương bô bin luôn. Rồi tiếp theo nữa là bản thân của cái bô bin này ha, có khả năng là cái bô bin này nó đã bị chạm chập ở bên trong hoặc là nó đứt mạch ở bên trong ha. Thì cái này chúng ta cần phải kiểm tra tiếp. Thì đầu tiên á, là chúng ta sẽ kiểm tra xem là cái chân C này nè nó có đóng ngắt mát hay không ha, cũng bằng cách là chúng ta sử dụng cái đèn led này luôn nha. Sử dụng cái đèn led này nè. Thì bây giờ là trường hợp này nó đã có cái xung IGT đưa tới đây rồi, đưa vô IC đánh lửa rồi, nhưng mà là chúng ta đang giả thiết là nó không có lửa nha, không có lửa. Thì chúng ta sẽ thử xem là cái chân C nè, đây là chân C này ha, đây chân màu đen ở bên trái nè là chân C, xem là cái chân này nó có được nhịp mát hay không. Thì chúng ta sẽ dùng cái đèn này, một chân là chúng ta kẹp dương ha, thử nhịp mát thì chúng ta sẽ kẹp dương và chúng ta thử vào cái chân C. Rồi lưu ý là chúng ta khi mà chúng ta thử là cái chân C này nhịp mát thì chúng ta phải cấp mát vỏ cho cái IC này nha. Một số bạn là có bị sai lầm ở chỗ cái bước này á, là khi mà thử coi nó nhịp mát hay không, mà thử đèn led vô đây mà cầm cái cục IC như thế này là nó không bao giờ nó nhịp mát được nha, tại vì nó đâu có dây mát đâu mà nó nhịp đó. Thì cái bút thử điện thì một đầu là chúng ta gắn vào dương bình nè ha. Đầu này thì chúng ta sẽ chọt vào cái chân C này, chọt vào chân C ha. Rồi tiếp theo là chúng ta sẽ khởi động máy và quan sát cái đèn coi nó có chớp hay không. Bật chìa khóa on đi. Rồi khởi động máy. Đó, chúng ta thấy là cái đèn led nó đang chớp ha, cái đèn led nó chớp. Rồi khởi động đi, khởi động lại đi. Đó. Rồi khởi động lại cho dễ coi nè. Đó, khi mà cái đèn này cái đèn led này nó chớp á, có nghĩa là cái chân C này nó được điều khiển nhịp mát ha, nó đã được điều khiển nhịp mát. Còn nếu mà trong trường hợp này mà chúng ta thấy cái đèn này nó không chớp, có nghĩa là cái IC này bị hư nha, IC đánh lửa này bị hư. Đương nhiên là các bạn phải đảm bảo là cái chân cộng B này đã được có điện vào ha, có dương vào ha. Chân cộng B này phải có dương vào. Thì hồi nãy tôi quên nói là trước cái bước thử này là chúng ta phải đảm bảo là có điện dương, có điện áp dương cung cấp vào cái chân B này ha, cái chân giữa nè, chân màu đen sọc cam nè ha. Thì cái này chúng ta cũng có thể là dùng bút thử điện chúng ta thử nha. Rồi chúng ta thử nè, bật chìa khóa on đi. Đây, bật chìa khóa on là cái chân này nó phải có lửa nha. Tắt chìa khóa. Đó, bật on. Rồi, ok. Thì rút ra. Thì cái chân này nè, cái chân này nè, nó cũng là cái chân này luôn. Ha, đây là dương mô bin nè. Rồi chân màu đen này là âm mô bin, nó chạy qua đây. Ha, hai chân này là giống nhau nè. Đây màu đen nè, đây màu đen sọc cam. Với đây màu đen và màu đen sọc cam. Là cặp dây này nó giống nhau, tức là trên sơ đồ để chúng ta quan sát ở đây ha. Đây là chân C nè, âm mô bin nè và âm mô bin nè ha. Ở đây là chân cộng B nè và ở đây là chân cộng B nè ha. Đó, thì nó có lửa như thế này, đã cấp lửa vô rồi mà thử mà nó không có chớp đèn led ở đây, có nghĩa là cái IC đánh lửa này nó hư nha. Còn nếu mà nó vẫn không có lửa nữa thì sao? Thì chúng ta phải xem tiếp là khả năng là cái bô pin này nó bị hư nha. Thì cái bô pin này á, cái hư hỏng thông thường của nó á, là thường là nó sẽ bị mất lửa do phóng lửa bên trong ha, do phóng lửa bên trong. Thì cái hiện tượng phóng lửa bên trong á, tức là nó vẫn có lửa nhưng mà lửa nó không phóng ra ngoài này được, mà nó do cái lớp cách điện của nó bị lão quá, lớp cách điện của cuộn thứ cấp nó bị lão quá, thành ra là
nó sẽ bị chập bên trong á. Thì trong trường hợp đó thì khi mà chúng ta khởi động á, chúng ta có thể là nghe được cái tiếng phóng lửa bên trong nha, nghe cái tiếng tách tách ở bên trong. Còn mà nếu muốn á, thì chúng ta có thể là kiểm tra cái điện trở của cái bô pin này ha. Thì bản chất của cái bô pin này á, là bên trong nó có 2 cuộn dây nha. Đây 2 cuộn dây nè, là một cuộn sơ cấp và một cuộn thứ cấp. Thì chúng ta có thể đo điện trở của nó. Thì cái này á, thì cái bước mà đo điện trở này á, thì là chúng ta đo để tham khảo thôi. Tại vì sao? Tại vì là trong thực tế á, là có những cái bô pin á, chúng ta đo cái điện trở nó thỏa mãn nhưng mà cũng chưa chắc là xài được nữa ha. Cho nên là cái này là một bước đo để chúng ta tham khảo, chứ thực ra là cái phép đo điện trở của bô pin á, là nó cũng không thể kết luận được là bô pin nó còn tốt hay là không tốt. Mà cái bô pin đó chúng ta muốn biết được chất lượng của nó thì chúng ta chỉ có cách là gắn lên động cơ và chúng ta chạy thử là xem nó có ổn hay không ha, tia lửa nó có đảm bảo được hay không. Tại vì đối với những cái bô pin yếu á, thì chúng ta thử nó có lửa ha, nhưng mà khi mà chúng ta gáp lên động cơ có thể là nó chạy không nổi nha. Tại vì cái tia lửa nó yếu do cái hiện tượng là phóng điện ở bên trong. Thì bây giờ là 2 đầu của cuộn sơ cấp á, là 2 cái đầu dây này nè. Còn 2 đầu cuộn thứ cấp á, thì chúng ta đo cái đầu này với một trong 2 cái đầu dây này, đầu nào cũng được hết ha. Thì cuộn sơ cấp của các cái dòng đánh lửa này á là nó khoảng trên dưới 1,5 ohm ha. Còn cái cuộn thứ cấp thì điện trở của nó khoảng trên dưới 10 kg. Chúng ta cứ nhớ cái khoảng là gì thôi ha. Còn không biết cụ thể như thế nào thì chúng ta phải tham khảo cái tài liệu của cái động cơ đó. Giờ đo cuộn sơ cấp trước nè. Điện trở cuộn sơ cấp ha. Đó. Thì nó khoảng trên dưới 1,5 ohm là được. Ở đây đo là được 1,5, 1,6 ohm nha. Rồi ok, điện trở này coi như chuẩn nha. Rồi giữ một đầu đo với cái cuộn thứ cấp. Cuộn thứ cấp bây giờ là 12,7 kg, 12,73 kg ha, trên dưới 10 kg là được. Rồi thì thật ra là cái phép đo điện trở của cái cuộn sơ cấp và thứ cấp á, thì chúng ta chỉ có thể kết luận nó là có bị đứt hay không mà thôi nha. Nhưng mà trong thực tế á, thì thường nó rất là ít đứt nha. Mặt khác á, là khi mà chúng ta đo cái điện trở của nó thỏa mãn thì cũng chưa chắc là nó xài được ha. Bởi vì là cái hư hỏng thông thường của các cái bô pin này á, là nó do bị cái hiện tượng đánh lửa bên trong nha. Tức là nó bị thủng cái lớp giấy cách điện bên trong á. Dòng sơ cấp nó vẫn đóng ngắt bình thường, nhưng mà cái lửa thứ cấp thì nó không ra, hoặc là nó ra, nó vẫn ra lửa nha, nhưng mà gắn vào động cơ nó chạy không nổi nha. Tức là khi mà gắn vào cái bugi á, thì do trong buồng đốt thì nó sẽ khó đánh lửa hơn, thì nó sẽ bị đánh lửa bên trong. Cho nên là có những cái bô pin á, thì chúng ta thử lửa thì lửa ngon lành, nhưng mà gắn vào động cơ thì nó chạy không nổi. Thì cái này chúng ta sẽ thử bằng cách là loại trừ thôi ha. Chúng ta nghi ngờ nó đánh lửa bên trong thì chúng ta sẽ đổi cái khác ra thử. Chứ còn đo điện trở thì chẳng qua là cái bước đo tham khảo thôi, để biết là nó đứt hay là không đứt nha. Nó đứt thì nó quá dễ rồi, đứt thì nó sẽ không có lửa là chắc chắn. Tuy nhiên nó không đứt thì cũng chưa chắc là cái bô pin này nó còn tốt nha. Thì qua các bước kiểm tra như hồi nãy giờ tôi trình bày á, thì chắc chắn là sẽ có một cái chỗ nào đó nó không thỏa mãn cái yêu cầu kỹ thuật ha. Thì chúng ta sẽ tùy theo cái tình huống mà chúng ta sẽ có cái biện pháp xử lý phù hợp, chúng ta sửa chữa hoặc là thay mới ha. Ví dụ như là đường dây điện mà nó có vấn đề thì chúng ta có thể là chúng ta khắc phục được. Còn nếu mà các cái bộ phận chi tiết này nếu mà nó hư thì chúng ta sẽ tiến hành chúng ta thay thế nha. Vậy thì nãy giờ là tôi mới có trình bày về cách kiểm tra là liên quan tới dây dương này ha, rồi dây âm bô pin, kiểm tra tín hiệu IGT, kiểm tra cái sự nhịp mát của điều khiển đóng ngắt mát của cái IC, và còn một dây nữa tôi chưa nói, đó là cái tín hiệu IGF nha. Cái dây IGF nè là ở chân phản hồi đánh lửa. Thì ở trong cái hệ thống đánh lửa của Toyota thì nó có cái thì nó sẽ có thêm một cái dây IGF để phản hồi cái sự hoạt động của hệ thống đánh lửa nha. Thì cái tín hiệu này dùng để làm cái điều kiện để cho ECU điều khiển phun xăng nha. Nếu mà cái tín hiệu này là bình thường thì
ECU nó sẽ cho phép là phun xăng. Còn nếu mà cái tín hiệu này nó bị lỗi á thì ECU nó sẽ ngắt phun xăng nha. Các cái động cơ Toyota nó có nhiều trường hợp là chúng ta thử lửa nó ngon lành, thử bét nó cũng ngon lành, nhưng mà khi mà đề lên thì nó không chịu phun nha. Thì chúng ta cần phải kiểm tra lại xem là cái tín hiệu IGF này nó có bình thường hay không. Thì cái chân IGF này á, là mỗi một lần mà cái IC nó đánh lửa thì nó sẽ thay đổi trạng thái một lần ha. Đối với cái động cơ này á, thì tín hiệu IGT và IGF này nó giống hệt nhau ha, nó giống hệt luôn. Thì cái này là tôi đã có cái bài khảo sát bằng máy hiện sóng rồi ha, thì các bạn có thể tìm trong cái danh sách phát về cái hệ thống đánh lửa, chúng ta xem lại. Thì cái xung này ở trên cái động cơ này chúng ta có thể là kiểm tra bằng bút thử điện cũng được, nhưng mà trên các cái dòng Toyota đời mới á, thì cái xung này chúng ta không có kiểm tra bằng cái bút thử điện được ha, tại vì cái xung của nó hơi khác so với cái trường hợp này. Thì ở cái trạng thái như thế này chúng ta có thể là kiểm tra sơ bộ về cái mạch điện của cái chân IGF bằng cách là chúng ta đo điện áp nè ha. Chân IGF là cái chân này đây, chân bìa này đó. Thì khi mà chúng ta bật chìa khóa on á thì rút cái jack này ra chúng ta sẽ đo được 5V nha, thử đo. Rồi, để kiểm tra cái dây IGF bằng đồng hồ á, thì chúng ta bật chìa khóa on ha, và chúng ta đo IGF với mát thì nó được là khoảng 5V nha. Đây là 4,94V là ok. Còn khi mà máy nổ á thì chúng ta có thể là dùng máy hiện sóng, hoặc là đối với cái động cơ này thì chúng ta có thể là đo được cái xung nó bằng đèn led ha. Quan sát cái xung của nó bằng đèn led, thử cho bạn xem nè. Bây giờ cho máy nổ nha. Chúng ta nhớ là cái xung IGF này phải có lửa thì nó mới ra nha, mới có xung, còn không có lửa thì nó không có xung nữa. Còn mà tức là cái mạch sơ cấp á, nó phải đóng ngắt. Rồi bây giờ là chúng ta sẽ dùng đèn led chúng ta thử nha. Rồi đề máy đi. Đó, chúng ta sẽ thấy là cái đèn lại chớp nha. Tuy nhiên là khi mà chúng ta thử như thế này là nó bị nhiễu mất tín hiệu nha, cho nên là nó ngắt phun, đề lên nó nổ là nó mất rồi, nó tắt luôn. Đề lại đi. Đó, chúng ta thấy là trong quá trình đề là nó chớp nha, do là mình thử như thế này thành ra là nó bị nhiễu tín hiệu, ECM nó không nhận được, thành ra là nó bị ngắt phun nha. Đó, thì cơ bản là chúng ta có thể thử như vậy. Thì tuy nhiên là khi mà cái tín hiệu IGF bình thường á mà hư hỏng bên mạch thứ cấp thì nó vẫn cho phun xăng ha. Thì trong trường hợp này á, thì ECM nó không có thể nào mà nó biết được, nó chỉ là nhận biết ở bên cái mạch sơ cấp thôi. Còn cuộn thứ cấp nó bị đứt hay là bị chập, hay là cái bugi nó bị nhảy lửa hay là nó chết thì nó vẫn cho phun xăng bình thường. Còn cái chân EXT này thì ở đây thực ra thì trong cái hệ thống đánh lửa thì chúng ta không cần phải kiểm tra, tại vì nó chỉ liên quan tới cái việc là báo tua máy trên đồng hồ táp lô ha. Chừng nào mà cái đồng hồ táp lô mà chúng ta thấy là nó không có báo tua thì chúng ta có thể là kiểm tra cái dây EXT nè ha, là xem nó có vấn đề hay không. Thì cái chân EXT này tôi cũng đã thực hiện cái việc khảo sát bằng máy hiện sóng rồi ha, thì các bạn có thể là tìm cái danh sách phát về cái hệ thống đánh lửa để xem lại. Còn đối với cái hệ thống đánh lửa này thì cái chân EST nó không có liên quan nha. Thì nãy giờ là tôi đã trình bày xong các cái trường hợp tổng quát để chúng ta kiểm tra một cái hệ thống đánh lửa mà có sử dụng bộ chia điện ở trên các cái dòng xe Toyota ha. Thì đối với những cái dòng xe khác thì chúng ta cũng tiến hành theo cách tương tự nha. Nếu mà chúng ta đã được trang bị các cái kiến thức cơ bản về hệ thống thì chúng ta có thể kiểm tra nó một cách dễ dàng thôi. Thì cái video hôm nay đến đây là hết ha, và hẹn gặp lại các bạn trong những cái video sau.